Một câu chuyện về bùa ngải không phải thứ mê tín tầm thường, mà là loại tà thuật thực sự tồn tại trong những góc khuất tăm tối nhất của con người, nơi máu, tóc và linh hồn được dùng làm nguyên liệu để trói buộc, chiếm đoạt và trả thù. Tựa đề: Bùa ngải tình yêu và những cái chết bí ẩn. Người đầu tiên phát hiện ra thi thể là ông Lâm, bảo vệ ca đêm tại khu nhà trọ Cẩm Tú, một dãy trọ cũ kỹ nép bên sâu trong con hẻm ngoằn ngoèo ở ngoại ô thị trấn Di Linh. Đêm đó, mưa tầm tã, sấm chớp chằng chịt như xé toạc cả bầu trời. Ông Lâm nghe tiếng khóc yếu ớt thoảng qua như tiếng mèo hoang bị bóp cổ. Ông cố lắng tai, lại là tiếng đó, rên rỉ, thổn thức vọng ra từ phòng số 7. Phòng số 7, nơi ở của Hạnh, một cô gái trẻ mới chuyển tới được hơn 2 tuần. Ít nói, kín đáo, hay mặc áo dài tay dù trời nóng như đổ lửa, nhưng đôi mắt cô lúc nào cũng u uẩn, như đang mang trong lòng một điều gì đó rất nặng nề. Ông Lâm bước đến, gõ cửa. Cô Hạnh ơi, có chuyện gì không? Im, chỉ có tiếng mưa gõ rào rào lên mái tôn. Ông xoay tay nắm, cửa không khóa, mở ra, mùi hương kỳ lạ phả ra, nồng nặc và ngọt đến mức làm ông thấy nhói đầu. Và ông thấy cô Hạnh nằm ngửa trên nền gạch lạnh, mắt mở trừng, môi hơi mím lại như đang cố che giấu một bí mật cuối cùng. Da cô tái nhợt, toàn thân khô cong như người bị rút hết nước, nhưng điều kỳ dị nhất là trên trán cô có một dấu bùa đỏ chói, được viết bằng máu. Vụ án được chuyển ngay cho đội điều tra hình sự số 3, đội chuyên xử lý các vụ kỳ lạ và chưa có lời giải. Trung úy Vũ, người được mệnh danh là kẻ lần theo bóng tối, đã có mặt tại hiện trường chưa đầy 1 tiếng sau cuộc gọi báo án. Căn phòng như một nấm mồ nhỏ, bên trong vương vãi rất nhiều lông gà, tàn nhang, bùa chú viết bằng tiếng Khmer, và đặc biệt, dưới gầm giường, Vũ tìm thấy một tượng bùa Kumathon bị vỡ đầu, trong bụng nhét đầy hình chụp của một người đàn ông. Không ai biết người đó là ai, không ai trong dãy trọ từng thấy hắn, nhưng tất cả mọi người đều kể đêm nào cũng có tiếng Hành lẩm bẩm cầu nguyện, gọi tên một ai đó trong bóng tối. Và lạ hơn nữa, 4 đêm trước khi chết, người ta nghe cô cười khúc khích một mình lúc nửa đêm, tiếng cười như không phải của con người. Khám nghiệm tử thi cho kết quả gây sốc, không có dấu hiệu bị tấn công hay đầu độc. Nội tạng bình thường, mạch máu khô dần từ trong ra ngoài, như thể cơ thể tự hút cạn máu của chính mình. Đó không phải là cách một người chết, đó là cách một vật hiến tế bị lấy đi sinh khí. Vũ trở về phòng làm việc với bức ảnh người đàn ông từ trong bụng bùa, tóc chải ngược, ánh mắt sắc lạnh, sau một biểu tượng lạ ở cổ tay, cảm giác như anh đã gặp hắn ở đâu đó. Anh lục lại hồ sơ cũ, rồi đứng lặng người. Hắn tên là Đặng Hữu Quân. 3 năm trước, Quân bị tình nghi trong một chuỗi án mạng liên quan đến bùa yêu ở Bình Phước. Tất cả nạn nhân đều là phụ nữ trẻ, thất tình, sống cô lập và có dấu hiệu sử dụng bùa để níu kéo tình cảm, nhưng thiếu bằng chứng. Hắn thoát. Cho đến giờ, Vũ ra lệnh kiểm tra thông tin thuê bao và lịch sử giao dịch điện thoại của Hạnh, không có gì bất thường. Nhưng khi đội kỹ thuật phục hồi dữ liệu đã xóa, họ tìm được một đoạn ghi âm dài 47 giây, được Hạnh ghi âm 2 ngày trước khi chết. Trong đoạn băng, cô thì thầm: "Em đã làm đúng như anh dặn rồi, em có đốt tóc, có trộn máu kinh nguyệt, em đã viết tên anh bằng máu của mình. Tại sao anh vẫn biến mất? Anh hứa mà, anh nói sẽ yêu em đến chết mà." Vũ dừng đoạn băng lại. Câu cuối như một lời nguyền. Vụ án bắt đầu chuyển hướng từ một cái chết kỳ dị thành một cuộc truy tìm dấu vết tà thuật. Vũ ngồi trong căn phòng nhỏ của tổ chuyên án, trước mặt là những tấm ảnh chụp từ hiện trường. Gương mặt Hành chết mà không có dấu hiệu đau đớn, chỉ có sự trống rỗng như đã bị bòn rút sạch linh hồn. Những lá bùa vẽ nguệch ngoạc bằng máu tươi, chữ viết run rẩy như được ghi trong trạng thái hoảng loạn. Và đáng ngại nhất là tượng Kumathon bị vỡ đầu, bên cạnh là 2 sợi tóc bị bệnh vào nhau, một ngắn, một dài. Vũ ngẩng lên nhìn đồng đội. Trung sĩ Dương, người am hiểu về các tín ngưỡng dân gian. Dương rít một hơi thuốc, ánh mắt đăm chiêu. Đây là loại bùa gọi hồn tình ái. Người dùng phải tự nguyện hiến máu, trộn với tóc của cả 2 người và đọc lời nguyền trong 3 đêm liên tục. Nếu bị phản bội, bùa không chỉ hủy diệt người thi triển, mà còn có thể kéo kẻ kia chết theo, hoặc sống như xác không hồn. Vũ hỏi thẳng: "Vậy Hành đang muốn gọi Quân quay lại, hay cô ta đang cố giết hắn?" Dương nhún vai: "Cái đó chỉ có hồn của Hành mới trả lời được. Tối hôm đó,
Vũ quay lại hiện trường một mình. Căn phòng số 7 đã được phong tỏa, nhưng anh vẫn dùng chìa khóa mở cửa, bước vào trong bóng tối ngột ngạt. Anh cần cảm lại không khí nơi này, không phải bằng lý trí, mà bằng trực giác. Anh ngồi xuống sàn, ánh đèn pin quét một vòng. Góc tường bên trái có dấu vết cháy đen, dấu hiệu của một buổi hành lễ bùa ngải. Gần đó là cuốn sổ tay cũ, mép giấy ố vàng. Trang cuối cùng bị rách, nhưng trang trước có một đoạn chữ viết: anh sẽ không thể thoát, dù anh ở đâu, em cũng sẽ kéo anh về. Cái giá của phản bội là phải bị nhốt lại mãi mãi, kể cả khi đã chết. Vũ lạnh gáy, không phải vì những gì Hành viết, mà vì chữ viết ấy không giống những trang trước. Nét bút dày, mạnh, nghiêng lệch, như thể được viết bởi một bàn tay khác, một tâm trí khác. Sáng hôm sau, đội điều tra nhận được tin chấn động. Một người đàn ông được phát hiện chết trong khách sạn ở thành phố Buôn Ma Thuột, cách Di Linh hơn 100 cây số, trắng in vết máu, hình thù y hệt bùa ngải tìm thấy trên trán Hành. Không ai khác, đó chính là Đặng Hữu Quân. Cái chết diễn ra chỉ sau cái chết của Hành đúng 48 tiếng. Cơ thể không có dấu hiệu xâm hại, không độc tố, không thương tích, nhưng ánh mắt mở to, môi tái nhợt già, bị rút hết dịch não tủy. Một hiện tượng cực kỳ hiếm và kỳ dị. Không có ai tiếp cận phòng hắn, không camera, không dấu vết ngoại phạm, như thể hắn chết vì một thứ không hình không bóng. Vũ đứng trước xác Quân, cảm giác như đang nhìn vào một lời nguyền đã được hoàn tất. Cô ấy đã kéo hắn đi thật. Nhưng đây không còn là một vụ giết người nữa rồi. Đây là một cuộc hiến tế. Dương khẽ nói, anh có nghĩ Hành không chỉ dùng bùa, mà chính cô ta cũng đã bán linh hồn mình để đổi lấy cái chết của hắn? Vũ nhắm mắt, im lặng. Trong đầu anh hiện lên ánh mắt cuối cùng của Hành. Đôi mắt đó không còn là mắt người, mà là mắt của một thứ đã vượt qua ranh giới giữa người và quỷ. Hồ sơ vụ án được đóng lại 2 tuần sau đó. Kết luận chính thức là cái chết tự nhiên, không có dấu hiệu hình sự. Nhưng Vũ biết mọi thứ chưa kết thúc. Vì đêm đó, khi đang ở trong văn phòng làm việc, anh nhận được một tin nhắn từ số điện thoại đã bị vô hiệu hóa của Hành. Nội dung duy nhất là: tôi đã kéo được hắn về, nhưng cái bóng thì chưa. Tin nhắn gửi từ số điện thoại đã bị vô hiệu hóa, không dấu vết truy cập, không tín hiệu mạng, không thể lần ra vị trí gửi. Trung úy Vũ ngồi thừ người, nhìn màn hình điện thoại như bị thôi miên bởi dòng chữ: tôi đã kéo được hắn về, nhưng cái bóng thì chưa. Anh không tin vào ma quỷ, ít nhất trước vụ án này thì là vậy. 2 ngày sau, nhân viên phòng giám định pháp y gọi Vũ đến để xem kết quả khám nghiệm tử thi của Quân. Nhưng không phải kết luận y học thông thường, mà là một phát hiện đáng sợ trên lớp da đầu nạn nhân. Khi bóc tách lớp biểu bì, họ tìm thấy một vòng tròn nhỏ khắc chìm dưới da gáy, hình dạng giống hệt biểu tượng của bùa gọi hồn. Đường nét không tự nhiên, như thể một bàn tay nào đó đã vẽ từ bên trong. Dương, người đi cùng Vũ, khẽ rít lên. Nếu đúng đây là ấn chú của loại bùa gọi hồn cỡ mạnh, thì người chết không thực sự được giải thoát. Phần hồn sẽ bị giữ lại trong cõi trung giới, nơi không ánh sáng, không thời gian, một dạng tù ngục. Vũ nhìn sát Quân lần cuối. Anh biết chuyện này chưa dừng lại, và rồi nó xảy ra. 3 ngày sau khi Quân chết, chủ nhà trọ Cẩm Tú, nơi Hành từng ở, được phát hiện tử vong ngay tại phòng số 7. Cổ bà ta xoắn vặn như bị siết bởi một sợi dây vô hình. Trên sàn, một vệt máu vẽ thành hình người quỳ lạy. Không có dấu hiệu đột nhập, nhưng toàn bộ camera trong đêm đó đều bị nhiễu sóng đúng 3 giờ sáng. Cái chết trùng hợp hay một chuỗi nối tiếp? Dương, lần đầu tiên trong sự nghiệp, đề nghị Vũ truy cập hồ sơ lưu hồn, một dạng cơ sở dữ liệu phi chính thức do một số chuyên gia huyền học thu thập các ca tiếp xúc thực thể vô hình, bóng âm, tà niệm từ khắp Việt Nam. Tại đây, họ tìm thấy một ghi chép cũ. Năm 2009, một vụ tương tự xảy ra ở Sóc Trăng. Một người phụ nữ bị tình nhân phản bội đã dùng bùa yêu để giữ hắn lại. Kết quả, hắn chết, cô ta tự sát. Nhưng sau đó, 6 người liên quan trực tiếp đến 2 nạn nhân lần lượt tử vong, đều trong hoàn cảnh kỳ quái. Ghi chú cuối cùng trong hồ sơ viết, không phải bùa đã giết họ, mà là thứ sinh ra từ nỗi hận. Khi tình yêu bị hiến tế, họ gọi nó là bóng phản tình. Không hình, không tên, không mục tiêu, nó chỉ tấn công những ai biết quá nhiều. Vũ nhìn Dương, chúng ta có đang là mục tiêu không? Dương không trả lời, nhưng anh biết mình đã bước vào một cơn ác mộng không thể thoát. Đêm đó, Vũ không về nhà.
Anh ở lại trụ sở, chìm trong biển hồ sơ. Bỗng, điện thoại anh sáng lên. Tin nhắn mới, không số. Đừng điều tra nữa, anh đang đánh thức nó. Im lặng, hoặc chết. Vũ đứng dậy, tim anh đập mạnh. Anh quay nhìn xung quanh, gian phòng trống rỗng. Nhưng một điều khiến anh lạnh sống lưng. Trên mặt bàn, bên cạnh ly cà phê chưa đụng đến, có một sợi tóc dài, ướt đẫm nước mưa. Ngoài trời không hề mưa. Vũ cầm sợi tóc lên, dài, mượt, còn ướt và có mùi hương hoa ngọc lan, giống hệt mùi trong phòng hành đêm cô chết. Anh không còn nghi ngờ gì nữa. Thứ này, dù là linh hồn, bóng âm hay tà niệm, đang cố tiếp cận anh, không qua hành động cụ thể, mà qua từng dấu vết, từng lời cảnh báo ngấm ngầm như một trò chơi thần kinh. Ngay trong đêm, anh họp khẩn với Dương. Hai người quyết định quay lại căn trọ Cẩm Tú lần cuối, nhưng lần này không phải để tìm bằng chứng vật lý, mà là để chạm tới phần còn lại vô hình của vụ án. 2:10 sáng, trời lại mưa. Mưa dai và lạnh. Như lần đầu tiên phát hiện thi thể của Hạnh, Vũ và Dương mang theo máy quay hồng ngoại, thiết bị đo trường điện từ và một loạt bùa hộ thân do một sư thầy quen biết của Dương chuẩn bị. Họ bước vào phòng số 7. Không gian vẫn ngột ngạt, dù không còn xác chết, không còn mùi máu, nhưng cái lạnh bên trong không phải do khí trời, mà như từ lòng đất bốc lên. Vũ đặt máy quay, bật thiết bị cảm ứng. Không có gì. Dương ngồi xuống, nhắm mắt, bắt đầu tụng những câu chú nhẹ bằng tiếng Phạn. 5 phút, 10 phút, im. Bỗng, thiết bị đo từ trường nhảy giọt, chỉ số tăng gấp 4 lần, vạch đèn đỏ lóe lên, máy quay rung nhẹ. Vũ rít lên, có thứ gì đó đang đến. Và rồi, một tiếng khóc, rất khẽ, nhưng rền rĩ, như bị dội từ tầng địa phủ. Nó vang lên từ góc tường, nơi trước đó tìm thấy tường của ma thông. Vũ chiếu đèn đến và thấy một bàn tay in rõ trên tường gạch. Mới toanh, còn rỉ nước. Không sai. Bàn tay của phụ nữ, nhưng dài ngoẵng và dị dạng. Dương rung giọng. Nó không phải là Hành nữa đâu, Vũ. Thứ này là cái còn lại của bùa. Hành đã hòa mình vào nó. Một khi nghi thức bùa ngải thất bại, thì người làm bùa cũng bị kéo vào trạng thái nửa âm, nửa dương. Họ không là người, không là ma, họ là bóng. Từ đó lại xuất hiện. Khi cả hai chuẩn bị rút lui, máy quay hồng ngoại đột ngột quay ngược lại dù không ai chạm vào. Ống kính lia một vòng, rồi dừng đúng vào gương treo tường. Trong gương có 3 người: Vũ, Dương và một cô gái mặc váy trắng, tóc phủ kín mặt, đứng ngay sau Vũ, mà ngoài đời không ai cả. Đèn vụt tắt, Vũ hét lên, chạy. Hai người lao khỏi phòng. Khi cánh cửa sập lại, một tiếng đập mạnh vang lên từ bên trong, đi kèm một tràng cười khanh khách, rợn người, không thể nào là tiếng người. Sáng hôm sau, trụ sở công an nhận được một phong thư không người gửi. Bên trong là một tấm ảnh chụp từ máy quay đêm trước. Ảnh mờ, nhưng thấy rất rõ. Gương mặt cô gái trong gương không phải Hạnh, là một người khác. Gương mặt gầy, mắt sâu, má lõm, một người từng chết nhiều năm trước ở Bình Phước trong vụ án bùa ngải đầu tiên liên quan đến Quân. Cô ấy là nạn nhân đầu tiên và cũng là người tạo ra bùa gốc, kẻ gieo mầm cho tất cả từ năm 2009. Vũ gục đầu. Mảnh xương cuối cùng của bức tranh này đã lộ diện, nhưng như một cái cây bị lật tung gốc rễ, thứ còn lại phía dưới đang bắt đầu trỗi dậy. Cô gái trong tấm ảnh, nạn nhân đầu tiên của Đặng Hữu Quân, tên là Lê Thị Diễm Thư, sinh năm 1986, quê Bình Phước. Hồ sơ ghi rõ, năm 2009, Thư bị phát hiện tự thiêu trong căn phòng trọ khóa kín, xác cháy đen nhưng trên trán vẫn còn nguyên một ký hiệu bùa. Ngay trước đó một tuần, cô ta báo mất tích sau khi bị người tình, Đặng Hữu Quân, rũ bỏ để cưới một phụ nữ khác. Vụ án khi ấy được xếp vào dạng tự tử vì tình, không ai đào sâu hơn. Nhưng điều trùng hợp rùng mình là cả Quân và người vợ chính thức của hắn sau đó đều từng nhập viện với các triệu chứng giống như bị rút sinh khí. Dương nhìn tấm ảnh, lật lại tờ hồ sơ cũ, mặt xanh đi. Nếu cô ta là người tạo ra bùa gốc, thì từ đó đến nay, tất cả những người tiếp xúc với Quân, dùng bùa tình cảm, đều đang kết nối vô thức với linh hồn của Thư. Vũ thì thầm, như mạng nhện. Dương gật đầu, và ai càng đi sâu, càng bị mắc kẹt. Hạnh là một mắt lưới, còn chúng ta có thể là nút thắt cuối cùng. Lý do thì rõ, vụ án đang bị kéo ngược về cội nguồn,
nơi khởi phát không chỉ là một chuyện tình bi thảm, mà là nghi lễ bùa ngải thất bại tạo ra một thực thể tà ác, không phải linh hồn, mà là năng lượng sống có ý thức, một thứ bóng ngải, sinh ra từ sự ám ảnh, yêu hận và phản bội, không còn bị ràng buộc bởi giới hạn con người. Đêm hôm đó, Vũ nhận được một cuộc gọi nặc danh, giọng nữ, rất nhỏ, như từ cõi xa xăm vọng về. Anh là người cuối cùng còn lại biết tất cả, anh sẽ phải chọn, làm người giữ bí mật hay trở thành người bị giữ lại. Vũ siết chặt điện thoại. Cô là ai? Thư sao? Hành sao? Bên kia, tiếng gió hú. Rồi tiếng ai đó cười khẽ, như tiếng gió lùa qua hàm răng rụng. Sau đó là tiếng cào nhẹ lên micro. Chậm, đều và dứt khoát. Cạch, cuộc gọi kết thúc. Vũ lập tức yêu cầu kiểm tra nguồn cuộc gọi. Kết quả khiến toàn đội chết lặng. Số đó được đăng ký vào năm 2008, tên chủ thuê bao Lê Thị Diễm Thư. Và quan trọng hơn, số SIM này đã được báo hủy. Đúng một ngày sau cái chết của cô, sáng hôm sau, Dương báo cáo một chi tiết ám ảnh, tượng cô ma thông trong phòng hạnh. Loại đó không phải để cầu tài hay tình, loại đó là tượng phản hồn, chứa linh hồn kẻ chết trong oán niệm. Mỗi lần có người kêu nó, linh hồn bên trong lại tỉnh dậy, mạnh hơn. Vũ thở ra, lạnh sống lưng. Tức là Hành không gọi quân, mà đã vô tình đánh thức Thư. Và khi Thư tỉnh dậy, tất cả những ai liên quan đến quân, đến bùa yêu đều trở thành mồi. Chiều hôm đó, Dương biến mất, điện thoại không liên lạc được. Camera không ghi nhận rời trụ sở. Vật dụng cá nhân vẫn còn nguyên. Nhưng có một chi tiết, trên bàn làm việc của anh ta có một vũng nước nhỏ và một sợi tóc dài. Ước, Vũ không còn ai để tin. Anh khóa hồ sơ, rời khỏi văn phòng. Lái xe thẳng tới Bình Phước, nơi mọi chuyện bắt đầu. Anh không báo ai, không để lại kế hoạch. Trong đầu anh chỉ còn một suy nghĩ duy nhất, muốn dừng cơn ác mộng này. Phải đào xuống đúng cái mộ đã bị lãng quên. Bình Phước, một thị trấn lặng lẽ nằm giữa rừng cao su u ám, nơi cái nóng và hơi đất bốc lên như lời thì thầm từ lòng đất. Vũ đến nơi khi trời đã nhá nhem. Anh không tìm đến trụ sở công an địa phương, cũng không báo cáo cấp trên. Anh chỉ đến một nơi, phòng trọ cũ của Lê Thị Diễm Thư, giờ đã bị bỏ hoang hơn 15 năm, nằm ở cuối con hẻm nhỏ. Căn phòng trọ mang nét ẩm thấp và thời gian quen nghỉ, bức tường loang lỗ, mái tôn thủng lỗ chỗ, cửa khóa bằng ổ sắt gỉ sét đã dở từ bao giờ. Vũ bước vào, im, không tiếng động, không gió, không ánh đèn, chỉ có mùi ngai ngái của thời gian và cái lạnh kỳ lạ không đến từ thời tiết. Anh bật đèn pin. Căn phòng trống trơn, chỉ còn chiếc chiếu cũ trải giữa nền gạch bong tróc. Ở góc tường, một vết cháy đen vẫn còn hằn rõ, nơi Thư được phát hiện tự thiêu. Nhưng điều khiến Vũ lạnh gáy là trên bức tường cháy đen ấy vẫn còn một dòng chữ viết bằng móng tay cào sâu vào xi măng. Yêu là chết trong lòng, còn phản bội là chết trong máu. Vũ lấy ra cuốn nhật ký điều tra, đối chiếu chữ viết, trùng khớp với thư tay cuối cùng của Thư trước khi chết. Cô đã viết bằng tay trần, cào bằng móng cho đến khi bật máu. Và có thể, chính lúc đó, bùa ngải đầu tiên đã hoàn tất nghi lễ. Anh nhắm mắt lại, cố hình dung lại chuỗi sự kiện. Thư, người tạo ra bùa, chết trong oán hận. Quân, kẻ gây nên chuỗi nghiệp, bị bùa giết chậm rãi. Hành, người tiếp tay cho vòng lặp quay trở lại, vô thức triệu hồi một thế lực đã ngủ yên. Và giờ, Vũ, người cuối cùng còn sống, đang đối mặt với bóng tối nguyên thủy. Vũ cắm camera vào góc phòng, bật chế độ ghi hình 360G và bắt đầu ngồi xuống giữa nền gạch, đối diện với vết cháy năm xưa. Anh đặt trước mặt một chiếc gương nhỏ, cạnh đó là hai sợi tóc, một của Hạnh, một lấy từ xác Quân. Anh nhắm mắt, thì thầm, nếu cô còn oán, thì đến gặp tôi không chạy. Không khí trong phòng dần dày đặc như sương, kính động hơi nước dù bên ngoài đang khô ráo. Đèn pin bắt đầu nhấp nháy, máy quay rít lên một tiếng nhỏ, rồi một bóng đen lướt ngang gương. Tiếng rít nhẹ từ đâu đó vang lên, như tiếng móng tay cào nền gạch. Vũ mở mắt, trước mặt anh, trong gương, có ai đó. Lê Thị Diễm Thư, gương mặt nửa cháy, nửa còn, mắt không có lòng trắng. Cô ngồi đối diện Vũ, tay đặt ngay sợi tóc của mình trong gương. Nhưng Vũ không thấy cô ngoài đời thật, chỉ thấy trong gương. Cô mở miệng, không có tiếng, nhưng môi mấp máy. Ngươi đã chạm vào gốc, không có đường về.
Vũ rút trong túi ra một chiếc vòng trầm được thầy Pháp gửi cho Dương trước khi mất tích, đặt vào giữa. Anh đáp, giọng bình tĩnh, nếu cô cần được giải thoát, tôi giúp, nhưng cô phải dừng lại, dừng giết người. Cô ta cười khẽ. Gương vỡ tách một tiếng. Mảnh kính rơi xuống sàn như máu đông. Giải thoát là ngươi chết. Căn phòng tối sầm lại. Thiết bị ghi hình hỏng. Đèn pin chớp tắt. Vũ cảm thấy một bàn tay lạnh như băng đặt lên vai. Anh quay phắt lại, không ai cả. Chỉ có bức tường sau lưng vừa hiện lên một dòng máu tươi. Nếu anh muốn chấm dứt mọi thứ, phải tìm lại trái tim tôi. Vũ rời khỏi căn phòng trọ cũ với một tâm trí rối loạn. Những gì anh chứng kiến không thể lý giải bằng khoa học, không còn là cảm giác rờn rợn hay linh cảm mơ hồ, mà là đối mặt trực diện với một thực thể tồn tại qua 3 cái chết, 2 thế hệ và một lời nguyền chưa được tháo gỡ. Phải tìm lại trái tim tôi. Câu đó ám ảnh anh trên suốt quãng đường trở về. Nhưng trái tim, ở đâu? Vũ nhớ lại chi tiết trong hồ sơ pháp y năm 2009. Thi thể Lê Thị Diễm Thư bị cháy 70%, nhưng nội tạng không còn, nhất là tim, mất tích một cách bất thường. Khi ấy, họ cho rằng nội tạng bị cháy rụi, nhưng giờ thì Vũ biết trái tim đã bị lấy đi, không bị thiêu, mà bị giữ lại như một phần của nghi lễ. Vũ quay lại trụ sở công an Di Linh, nơi lưu giữ các vật chứng cũ chưa phân loại. Anh mất 4 tiếng đào bới đống hồ sơ hỗn độn, cho đến khi tìm thấy một túi niêm phong không nhãn, chỉ ghi mã VP9NTDT. Bên trong là một bình gốm cũ kỹ, khóa bằng dây đồng đan xoắn, loại dây từng được dùng để niêm bùa giữ tà. Mở ra, không có gì cả. Nhưng đáy bình, dính máu khô, thấm đen, máu người. Và gần đó, một mẩu tim nhỏ đã hóa đá, được bọc bằng vải lụa đỏ và kẹp giữa 2 mảnh bùa đã cháy gần hết. Dương từng nói, khi một ai đó thi triển bùa gọi hồn thất bại, nhưng linh hồn quá mạnh, người ta sẽ chia tách trái tim của họ, phong ấn một phần, để tránh linh thể quay lại hoàn toàn. Vũ hiểu rồi, phần hồn thư bị chia làm 2. Một phần bị giữ lại trong bóng, sống trong tượng Kumathon và bùa. Một phần còn lại, trái tim, bị cắt đi, giấu kín, để ngăn linh thể tái sinh. Nhưng Hạnh đã vô tình kích hoạt cả hai. Vũ lái xe đến một ngôi chùa cổ ở Lâm Đồng, nơi duy nhất còn giữ nghi thức rút bóng, trả hồn. Sư thầy trụ trì, một người trầm mặc và từng trợ giúp công an trong các vụ liên quan đến hiện tượng tâm linh, nhìn Vũ thật lâu trước khi cất lời. Thứ cậu mang theo không còn là trái tim, mà là oán linh sống trong hình hài trái tim. Cô ấy không muốn đầu thai, cô ấy muốn quay về. Nếu muốn kết thúc thì phải đưa cô ấy quay lại nơi cô chết trong giờ trùng âm, và để cô chọn giải thoát hay kéo cậu đi theo. Đêm trùng âm, ngày 15 âm lịch, chỉ còn đúng một đêm nữa. Vũ chuẩn bị mọi thứ. Anh lấy lại tượng Kumathon vỡ đầu từ hiện trường Hạnh, mang theo mảnh tim hóa đá, bùa hộ thân và một chiếc gương đồng cổ, thứ duy nhất có thể phản chiếu linh thể. Theo lời thầy trụ trì, anh quay lại căn phòng số 7. Một vòng lặp đã bắt đầu từ đây, và nó cũng phải kết thúc ở chính nơi này. Không, đêm rằm, không mưa, không gió, nhưng cảm giác như trời đang thở nghẹn. Vũ ngồi xuống sàn, đặt mạnh tim vào chính giữa. 4 góc căn phòng là 4 cây nến và gương đồng đặt ngay trước mặt. Anh niệm chậm bài chú giải kết. Lửa nến bập bùng, hơi thở Vũ dần ngắn lại. Một tiếng lộc cọc vang lên từ sau lưng. Anh không quay lại, biết cô ta đang đến. Trong gương, cô ta hiện ra. Gương mặt giờ chỉ còn một nửa người, nửa còn lại là than cháy đen, tóc phủ kín vai, mắt sâu hoắm. Cô đứng đó, nhìn vào chính trái tim của mình đang được đặt trước mặt, không nói, không khóc, chỉ nhìn. Vũ run giọng, cô có thể đi, tôi đã đưa trái tim về, hận thù có thể kết thúc tại đây. Cô ta nghiêng đầu, nụ cười méo mó, một tay đưa ra, đặt lên vai Vũ. Lạnh như thể ngàn xác chết đang đắp lên ngực. Trong gương, cô bắt đầu tan biến, không gào thét, không giãy giụa, chỉ làn khói mỏng rút khỏi khung hình. Và rồi, im, 4 ngọn nến phụt tắt cùng lúc, gương nứt đôi, mảnh tim vỡ thành tro. Vũ ngã ra sàn, toàn thân ướt đẫm mồ hôi, như vừa bước ra khỏi cơn sốt ác mộng. Nhưng anh còn sống, và quan trọng hơn, căn phòng
lần đầu tiên sau hàng năm trời, hoàn toàn, yên bình. Sáng hôm sau, mặt trời lên rực rỡ. Lần đầu sau nhiều tuần, Vũ cảm thấy một thứ đã tan biến, không còn bóng lưng thấp thoáng trong gương chiếu hậu, không còn tiếng gọi nửa đêm, không còn sợi tóc dài ướt lạnh đặt trên bàn làm việc, chỉ là sự im lặng đúng nghĩa, không im do sợ, mà im vì nhẹ lòng. Anh rời căn trọ Cẩm Tú lần cuối. Khi ra đến cửa, Vũ quay lại nhìn. Căn phòng số 7 không còn âm khí, chỉ là một căn phòng cũ kỹ, trống trơn, tường mốc, sàn bụi, như chưa từng có gì xảy ra. Nhưng trong lòng anh biết, có một thứ đã được trả về. Và một cánh cửa đã đóng lại, mãi mãi. Một tuần sau, thi thể Dương được tìm thấy, cách một con suối nhỏ không xa căn trọ. Cơ thể nằm trong tư thế ngủ, không có dấu hiệu chấn thương. Kết luận pháp y, tim ngừng đập, không rõ nguyên nhân. Trong túi Dương, có một mảnh giấy gấp nhỏ, bên trong chỉ ghi đúng 5 chữ viết tay: tôi đã chọn ở lại. Vũ nắm chặt tờ giấy. Dương đã biết, đã hiểu, và đã tự nguyện kết thúc hành trình tại đó. Để không kéo ai khác vào sâu hơn, vụ án chính thức khép lại. Hồ sơ được niêm phong, gắn nhãn bí mật nội bộ, không phổ biến. Nhưng Vũ biết, cái chết của Hạnh, Quân và những người khác không đơn thuần là hậu quả của tình yêu lệch hướng, mà là lời cảnh báo. Khi con người muốn kiểm soát tình yêu bằng bùa ngải, bằng máu, bằng linh hồn, thì chính họ đang mở một cánh cửa mà không ai có thể đóng lại được, trừ cái chết. 1 tháng sau, Vũ chuyển công tác ra Bắc. Anh muốn rời khỏi vùng ký ức đó, nơi từng tiếng gió cũng gợi lại tiếng thì thầm từ một người con gái đã chết trong tuyệt vọng. Anh sống trầm lặng, kín tiếng, không điều tra những vụ có yếu tố huyền thuật nữa, không tiếp xúc với các hiện trường mất linh khí, chỉ lặng lẽ làm việc, tránh né dư luận. Cho đến một đêm, khi anh mở ngăn kéo cũ của phòng làm việc mới, một sợi tóc dài rơi ra, ướt, vẫn mang mùi hoa ngọc lan. Vũ khựng lại, lạnh sống lưng, nhưng lần này anh không sợ. Anh nhặt nó lên, nhìn thật lâu, rồi mỉm cười nhẹ. Một nụ cười không phải của người đang đối mặt với nỗi sợ, mà là của người đã đi qua bóng tối và hiểu rằng không phải mọi thứ đều có thể giết chết ta. Nếu ta nhìn thẳng vào nó. Ghi chú cuối hồ sơ do Vũ viết tay: tôi không tin vào bùa ngải, nhưng tôi tin vào hậu quả của những gì con người làm ra khi họ đau khổ. Có những vết thương không chảy máu, nhưng để lại vết xước trong linh hồn người khác, và những vết xước ấy biết cách quay về. Cảm ơn quý thính giả đã lắng nghe. Nếu bạn thấy câu chuyện này hấp dẫn, đừng quên nhấn like và theo dõi kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.